Xin kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Happy Fishing, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị, trước khi những dòng tít nóng hổi về cơn lũ lịch sử chiếm lĩnh mọi trang báo, Thái Nguyên trong tâm trí của nhiều người là một vùng đất trù phú với những đồi chè xanh mướt và những dòng sông hiền hòa uốn lượn. Sông Công, sông Cầu như những dải lụa mềm mại, ôm ấp những làng mạc nuôi dưỡng những cánh đồng và là nguồn sống của biết bao con người. Nhưng rồi, chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, thiên nhiên nổi giận. Cơn lũ chưa từng có trong nhiều thập kỷ đã biến khung cảnh yên bình ấy thành một biển nước mênh mông, đục ngầu. Từ những xã phường ven đô đến những vùng quê hẻo lánh trên khắp địa bàn tỉnh, đâu đâu cũng là cảnh tàn hoang. Nước lũ không chỉ nhấn chìm nhà cửa, ruộng vườn mà còn cuốn phăng đi tài sản, công sức mà người dân đã tích cóp cả một đời. Nhưng hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị nhìn sâu hơn vào một thảm kịch khác. Một thảm kịch diễn ra trong im lặng ngay sau khi dòng nước lũ bắt đầu rút đi. Đó không phải là một thảm họa của thiên nhiên, mà là một thảm họa do chính lòng tham và sự vô ý thức của con người tạo ra. Một thảm họa mang tên tận diệt bằng xung điện. Cơn lũ quét qua đã để lại một vết thương sâu sắc trên khắp mảnh đất Thái Nguyên. Đối với hàng trăm, hàng ngàn hộ gia đình nuôi trồng thủy sản, đó là một cú đánh chí mạng. Những ao cá trù phú, những lồng bè đầy ắp hy vọng, tất cả chỉ còn lại một màu nước đục ngầu sau một đêm. Toàn bộ tài sản, vốn liếng, công sức chăm bẵm bao tháng ngày đã trôi theo dòng nước lũ hung hãn. Chúng tôi đã có những cuộc trò chuyện đẫm nước mắt, như câu chuyện của gia đình chị Lan ở một xã thuộc vùng trũng của tỉnh. Chị vừa vay ngân hàng gần 200 triệu đồng để mở rộng ao, thả lứa cá mới, chỉ còn hơn một tháng nữa là thu hoạch. Chị kể trong tiếng nấc: "Cả gia tài nhà em ở dưới ao đó anh ạ." Đêm đó nước lên nhanh quá, hai vợ chồng chỉ kịp lùa mấy con lợn lên chỗ cao, còn ao cá thì đành bất lực đứng nhìn. Nước nó tràn bờ, cá nó đi hết. Sáng ra nhìn cái ao trống không mà em chỉ muốn ngất đi. Nợ ngân hàng giờ không biết lấy gì mà trả, con cái thì sắp vào năm học mới. Hay như câu chuyện của bác Thành, một cựu chiến binh, người đã dành cả chục năm hưu trí của mình để cải tạo vùng đất hoang thành một trang trại cá có tiếng. Bác trầm ngâm, đôi mắt hằn sâu nỗi buồn. "Mất hết rồi chú ạ. Nhưng cái tôi đau nhất không phải là mất cá, mất tiền, mà là công sức của mình. Nhìn nó bị xóa sổ trong một đêm. Bao nhiêu con cá giống quý tôi tuyển chọn, chăm bẵm, giờ chúng nó trôi ra sông hết, không biết sống chết ra sao." Nỗi đau của chị Lan, của bác Thành là nỗi đau chung của vô số gia đình trên khắp Thái Nguyên. Hàng trăm tấn cá thương phẩm, cá giống từ các ao hồ đã đổ ra dòng sông lớn nhỏ. Và rồi, một bức tranh tương phản đến đau lòng đã diễn ra. Khi những người nông dân còn đang bàng hoàng, khóc cả nước mắt, thì dưới sông một không khí khác lại hình thành. Người ta mang lưới, mang vó, mang cần câu đổ xô ra sông. Trẻ con, người lớn, từng nhóm nhỏ tụ tập ven bờ, kiên nhẫn chờ đợi. Chúng tôi muốn nhấn mạnh rằng những hành động này tự bản thân nó không đáng bị lên án. Trong hoàn cảnh khó khăn, việc tìm kiếm thêm một bữa ăn, một chút thu nhập từ nguồn lợi tự nhiên là điều hoàn toàn có thể hiểu và thông cảm. Hình ảnh một người cha kiên nhẫn ngồi câu cá để mong có nồi canh cho gia đình, hay những người phụ nữ cùng nhau quăng mẻ lưới với hy vọng kiếm thêm chút tiền đong gạo, đó là hình ảnh của sự mưu sinh, của nỗ lực chắt chiu trong nghịch cảnh. Thế nhưng, song song với bức tranh chắt chiu đó, một hành động tàn nhẫn, một tội ác với thiên nhiên lại diễn ra một cách công khai, thách thức. Những kẻ dùng xung điện thường phải lén lút hoạt động trong đêm tối như những bóng ma. Thì giờ đây, có lẽ vì lượng cá quá nhiều, vì lòng tham đã lấn át tất cả, chúng hành động một cách ngang nhiên đến khó tin. Tội ác giờ đây không còn ẩn mình. Nó diễn ra ngay giữa ban ngày, dưới ánh mặt trời chói chang, ngay bên cạnh những tuyến đường giao thông tấp nập. Hãy tưởng tượng một cảnh tượng trớ trêu đến phẫn nộ. Trên một cây cầu bắc qua dòng sông, xe cộ vẫn hối hả qua lại, nhịp sống vẫn tiếp diễn. Ngay phía dưới, chỉ cách đó vài chục mét, một chiếc thuyền nhỏ đang lững lờ trôi. Trên thuyền là hai người đàn ông, và thứ nổi bật nhất chính là bộ kích điện tự chế với tiếng máy nổ xình xịch thách thức. Họ không hề che giấu. Họ hành động như thể đó là một công việc hợp pháp, bất cứ ai đi qua cũng có thể nhìn thấy. Từng cú trích điện xuống nước, theo sau là cả một vùng sông im bặt, cá tôm lớn nhỏ thi nhau nổi trắng bụng.
Người đi đường hiếu kỳ dừng lại xem, có người lắc đầu ngao ngán, có người giơ điện thoại lên quay lại cảnh tượng đó, nhưng rồi cũng chỉ biết buông một tiếng thở dài rồi đi. Sự ngang nhiên của những kẻ hủy diệt dường như đã làm tê liệt sự phản kháng của những người chứng kiến. Sự công khai này còn đáng sợ hơn cả hành động lén lút. Nó cho thấy một sự nhờn luật, một thái độ coi thường pháp luật và dư luận xã hội đến cùng cực. Chúng hoạt động ngay trước mắt bao người như một lời thách thức rằng chúng tôi đang làm đấy, ai làm gì được chúng tôi. Trong vòng bán kính vài mét quanh mũi thuyền, tất cả sự sống bị hủy diệt. Những con cá to, thành quả của bao mồ hôi nước mắt của người nông dân, dãy lên một lần cuối rồi nổi trắng bụng. Nhưng không chỉ có chúng, hàng ngàn hàng vạn sinh linh khác cũng chung số phận. Đàn cá con vừa nở, những con tôm, con tép đang ẩn mình dưới đám rễ cây, những con lươn, con trạch đang vùi mình dưới bùn. Tất cả đều bị dòng điện hàng trăm vôn giật chết. Những kẻ này chỉ ung dung dùng vợt vớt lấy những con cá lớn nhất, những con có giá trị thương phẩm cao. Phần còn lại, vô số xác sinh vật nhỏ bé, chúng mặc kệ để mặc cho dòng nước cuốn đi, phân hủy và làm ô nhiễm chính môi trường mà chúng đang tận diệt. Đây không phải là đánh bắt, đây là một cuộc thảm sát. Một hành động tận diệt không ghê tay diễn ra ngay giữa thanh thiên bạch nhật. Thưa quý vị, để thực sự hiểu tại sao chúng ta phải cương quyết tẩy chay và lên án hành vi này, chúng ta cần phải bóc tách nó ra dưới nhiều góc độ. Đây không chỉ là một hành vi sai trái, nó là một tội ác đa chiều, gây ra những vết thương không thể chữa lành. Thứ nhất, về mặt môi trường, đây là hành động xóa sổ hệ sinh thái. Khi nói đến hủy diệt môi trường, nhiều người chỉ nghĩ đến những con cá bị chết. Nhưng sự thật còn kinh hoàng hơn thế rất nhiều, phá vỡ tận gốc chuỗi thức ăn. Dòng điện cao thế không chỉ giết cá, nó tiêu diệt cả những sinh vật phù du, những vi sinh vật là nguồn thức ăn cơ bản cho mọi loài thủy sinh. Mất đi nguồn thức ăn này, đàn cá con sẽ chết đói. Mất đi cá con, các loài cá lớn hơn và chim ăn cá cũng sẽ biến mất. Nó giống như việc bạn rút đi viên gạch ở móng của một ngôi nhà, toàn bộ cấu trúc sẽ sụp đổ, triệt tiêu khả năng tái tạo. Điều tàn nhẫn nhất của kích điện là nó giết chết cả những con cá bố mẹ to khỏe nhất, những cá thể mang nguồn gen tốt nhất, có khả năng sinh sản mạnh nhất. Các phương pháp đánh bắt bền vững thường có quy định về kích cỡ, để lại những con cá lớn để chúng tiếp tục sinh sản. Kích điện thì không, nó giết sạch. Hậu quả là nguồn gen cá tự nhiên bị suy thoái, các thế hệ cá sau này nếu còn sẽ còi cọc, yếu ớt và dễ bệnh tật. Biến lòng sông thành vùng đất chết. Dòng điện còn hủy diệt các loài sinh vật đáy như giun, ốc, hến. Những công nhân vệ sinh thầm lặng giúp phân hủy chất hữu cơ và giữ cho môi trường nước trong sạch. Khi chúng chết đi, lòng sông sẽ tích tụ bùn bã ô nhiễm, trở thành một nấm mồ không hơn không kém. Thứ hai, về mặt kinh tế, lợi ích của một người, thảm họa của vạn người. Cái lợi trước mắt mà những kẻ dùng kích điện có được là không thể so sánh với thiệt hại kinh tế lâu dài mà chúng gây ra cho cả một cộng đồng. Hiệu ứng gợn sóng tiêu cực. Khi dòng sông cạn kiệt cá, không chỉ ngư dân mất việc, những người phụ nữ bán cá ngoài chợ sẽ không có hàng để bán. Các nhà hàng, quán ăn địa phương mất đi nguồn đặc sản tươi sống. Thậm chí, tiềm năng du lịch sinh thái gắn với sông nước cũng bị dập tắt. Đó là một hiệu ứng domino kéo theo sự suy sụp kinh tế của cả một vùng. Cái chết của hy vọng. Như đã nói, hành động này giáng một đòn chí mạng vào những người nông dân vừa bị thiên tai. Họ mất tài sản trong ao và giờ đây họ mất luôn cả nguồn hy vọng từ dòng sông. Dòng sông chết đồng nghĩa với việc họ không còn cơ hội đánh bắt thêm để trang trải, và môi trường nước bị hủy hoại cũng khiến việc tái đầu tư vào nuôi trồng thủy sản trở nên rủi ro hơn bao giờ hết. Ảo tưởng về lợi nhuận. Những kẻ kích điện nghĩ rằng họ đang kiếm được nhiều tiền một cách nhanh chóng, nhưng đó là một sự thiển cận đến cùng cực. Họ đang đốt cháy chính nguồn tài nguyên có thể nuôi sống họ và con cái họ một cách bền vững trong hàng chục năm tới, chỉ để đổi lấy một vài triệu đồng. Thứ ba, về mặt sức khỏe và an toàn. Mối nguy từ dòng điện và chất lượng thực phẩm. Tử thần luôn rình rập. Những bộ kích điện tự chế không có bất kỳ tiêu chuẩn an toàn nào. Chỉ một sơ suất nhỏ, dây điện bị hở, trời mưa, thuyền lật là có thể cướp đi sinh mạng của chính người sử dụng hoặc những người vô tội ở gần đó. Đã có quá nhiều cái chết thương tâm trên cả nước vì kích điện. Đó là một trò chơi mà phần thua luôn là cái chết. Thực phẩm không an toàn.
Cá bị chết bởi điện có chất lượng rất tệ. Dòng điện cường độ cao làm co cứng toàn bộ cơ bắp, khiến các mao mạch vỡ ra, thịt cá bị tụ máu, thâm đen và nhanh ươn. Quá trình phân hủy diễn ra nhanh hơn nhiều so với cá được đánh bắt thông thường. Người tiêu dùng mua phải loại cá này không chỉ mất tiền oan mà còn có nguy cơ ăn phải sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Thứ tư, về mặt xã hội và đạo đức. Hành vi này còn là một biểu hiện của sự suy thoái đạo đức. Sự ngang nhiên giữa ban ngày cho thấy một sự đổ vỡ trong ý thức cộng đồng và niềm tin vào luật pháp. Nó gieo rắc sự ích kỷ, chỉ biết đến lợi ích của bản thân mà chà đạp lên nỗi đau của người khác, lên tương lai của cộng đồng và tạo ra một tiền lệ xấu về việc coi thường pháp luật. Thưa quý vị, khi tội ác không còn lén lút mà diễn ra công khai, đó là lúc sự im lặng của cơ quan chức năng và cộng đồng trở nên không thể chấp nhận được. Dòng sông không biết nói, nhưng sự hủy diệt của nó đang hiện hiện rõ ràng trước mắt tất cả chúng ta. Đây là lúc cần một sự vào cuộc quyết liệt và đồng bộ hơn bao giờ hết. Chúng tôi xin gửi lời kêu gọi khẩn thiết đến lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, Sở Nông nghiệp và Môi trường, lực lượng công an tỉnh, đặc biệt là cảnh sát môi trường và chính quyền các xã phường trên toàn tỉnh. Một là cần phải coi đây là một vấn nạn nóng cần ưu tiên giải quyết. Hãy thành lập ngay các tổ công tác liên ngành, tăng cường tuần tra cả ngày lẫn đêm trên các tuyến sông. Sự ngang nhiên của các đối tượng đòi hỏi sự hiện diện thường xuyên và quyết liệt của lực lượng chức năng. Hai là phải áp dụng khung hình phạt cao nhất mà pháp luật cho phép, không chỉ là xử phạt hành chính. Với mức độ hủy diệt trên diện rộng và thái độ thách thức pháp luật như hiện nay, cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự về tội hủy hoại nguồn lợi thủy sản để làm gương. Ba là hãy thiết lập một đường dây nóng công khai, dễ nhớ, hoạt động 24/7 để người dân có thể báo tin. Phải có cơ chế bảo vệ tuyệt đối an toàn và danh tính cho người tố giác, đồng thời khen thưởng xứng đáng cho những thông tin có giá trị. Bên cạnh vai trò của chính quyền, trách nhiệm của mỗi chúng ta trong cộng đồng là vô cùng to lớn. Hãy là người tiêu dùng có trách nhiệm. Khi đi chợ, hãy hỏi người bán về nguồn gốc của cá. Hãy học cách nhận biết cá bị kích điện. Hãy cương quyết tẩy chay và nói không với loại thực phẩm được đánh đổi bằng sự hủy diệt này. Khi không có người mua, kẻ bán sẽ không còn đất sống. Hãy là một công dân dũng cảm. Khi bạn đi qua một cây cầu, một con đường và chứng kiến hành vi này, đừng chỉ lắc đầu bỏ đi. Hãy dùng điện thoại của bạn, ghi lại bằng chứng một cách an toàn và gửi ngay cho đường dây nóng của cơ quan chức năng. Sự im lặng và thờ ơ của chúng ta chính là sự tiếp tay cho kẻ ác. Hãy là một người tuyên truyền viên. Hãy chia sẻ thông tin này, tập podcast này cho bạn bè, người thân. Hãy để cho mọi người hiểu rõ về tội ác của việc kích điện. Nhận thức là bước đầu tiên và quan trọng nhất để thay đổi hành vi. Và cuối cùng, nếu có một kẻ sử dụng kích điện nào đó đang nghe chương trình này, chúng tôi muốn nói với bạn, sự ngang nhiên của bạn hôm nay có thể mang lại cho bạn chút lợi lộc, nhưng nó đang lấy đi của bạn danh dự, tình người và cả tương lai của con cái bạn. Không có sự giàu có nào được xây dựng trên một dòng sông chết. Hãy dừng lại trước khi quá muộn. Thưa quý vị, trận lũ rồi sẽ qua, những ngôi nhà rồi sẽ được dựng lại. Nhưng một hệ sinh thái đã chết thì cần rất nhiều thời gian và nỗ lực mới có thể hồi sinh. Câu chuyện đau lòng ở Thái Nguyên không chỉ là câu chuyện của một địa phương, mà là bài học cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta về cách đối xử với mẹ thiên nhiên. Chúng ta có quyền mưu sinh từ tự nhiên, nhưng là mưu sinh một cách bền vững bằng cần câu, tấm lưới, chứ không phải là tận diệt bằng xung điện. Dòng sông sẽ không bao giờ cạn cá nếu chúng ta không cạn kiệt tình yêu và trách nhiệm với nó. Đừng để lòng tham trước mắt che mờ đi tương lai. Và đừng để sự thờ ơ của chúng ta hôm nay trở thành tiếng khóc than của những dòng sông chết vào ngày mai. Chương trình podcast của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm lắng nghe của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.